Để làm được thành công ở trong hoạt động đầu tư tài chính thì ngoài hai cái phần làm chủ kiến thức về vĩ mô, làm chủ kiến thức về phân tích kỹ thuật, làm chủ về quản trị vốn, thì chúng ta còn phải làm chủ rất là nhiều thứ khác nó liên quan đến cái thông số cơ thể của mỗi người. Để đạt được 10.000 giờ trở thành bậc thầy trong một lĩnh vực, anh chị tưởng tượng đi, các anh chị thử chia đi, mỗi một ngày trong một lĩnh vực đấy thì chắc chắn mình không thể nào làm được 8 tiếng rồi. Mỗi một ngày mình chỉ đâu đó dùng tối đa được khoảng 4-5 tiếng thôi. Đấy, thế mà một tuần chúng ta chỉ được khoảng 20-25 giờ thôi, đúng không ạ? Thế vậy một tháng thì khoảng được 100 giờ. Đấy, thế vậy là một năm thì được đâu đó khoảng 1.000 giờ. Đấy, một năm được khoảng 1.000 giờ. Thế vậy để mà chinh phục được 10.000 giờ thì nó đâu đó nó phải mất tầm độ khoảng 8 năm. Đấy, nó đâu đó khoảng mất 8 năm, 7-8 năm. Thế vậy nếu như chúng ta không có một các cái phương thức khác để chúng ta nén cái thời gian đấy lại, tập trung cao độ nén thời gian đấy lại, để nó chỉ diễn ra trong khoảng 3 năm thôi, hoặc là 3 năm rưỡi thôi, thì nếu mà để làng nhàng đến 7-8 năm, chắc chắn không có bất kỳ ai trong số chúng ta có thể đủ kiên nhẫn để vượt qua 8 năm đấy. Chính vì vậy cho nên là chúng ta sẽ phải có những cái buổi làm việc cường độ cao, người ta gọi là, trong khoa học người ta gọi là đào tạo gia tốc, để nó thay đổi một số cái thông số bên trong con người chúng ta, để nó cài cắm để cho chúng ta có thể tăng tốc được cái nội lực lên, và để chúng ta nén xuống, thay vì là 7-8 năm mới hoàn thành thì nó chỉ mất đâu đó khoảng 2-3 năm hoặc 3 năm rưỡi 4 năm. Trong cái khoảng đấy thì chúng ta hoàn toàn chúng ta có thể thích ứng được. Đấy. Cảm ơn bạn đang theo dõi kênh YouTube của Phạm Thành Biên. Nếu như bạn thấy những cái giá trị hay, bạn có thể chia sẻ giúp tôi video này đến cho bạn của bạn. Và tất nhiên có những người thì vượt trội hơn, sẽ có khoảng thời gian đâu đó khoảng 2 năm 3 năm là đã chạm được đến cái điểm bùng nổ của cá nhân. Đấy, rất là tuyệt vời, đúng không ạ? Cái con số đấy thì nó là không phải là tất cả mọi người, nhưng trên hết thì tôi muốn giúp cho anh chị làm thế nào để chúng ta tự mình hiểu được chính con người mình, hiểu được các cái thông số của mình, để từ đấy mình khắc phục những cái cần điều chỉnh và tập trung vào những thế mạnh của bản thân, để chúng ta có thể sớm đạt được cái điểm bùng nổ ở trong cuộc đời. Còn nếu mà chúng ta không làm theo cách đấy, có thể, xin lỗi các anh chị ở đây, có thể anh chị lên 45, 50, 55, thậm chí cả 60, chúng ta vẫn không đạt được một cái thành tựu gì trong cuộc sống hết. Bởi vì nó rất là quan trọng, nó liên quan đến đến cách làm. Để dẫn tới được thành công, nó phải thỏa mãn 4 yêu cầu như sau. Cái đầu tiên là chúng ta phải rất rõ ràng về mục tiêu. Rất rõ ràng về mục tiêu nha, anh chị có thể ghi nó lại nha. Ở bất kỳ lĩnh vực nào anh chị cũng phải thỏa mãn 4 cái tiêu chí này anh chị mới thành công được. Đầu tiên là phải rất rõ ràng về mục tiêu. Cái thứ hai là phải rất rõ ràng về lộ trình mình đi. Tôi có mục tiêu là từ hôm nay là từ đây đến về đến nhà nó khoảng mấy chục cây đấy, nhưng mà vì tôi không rõ ràng lộ trình đi, tôi cứ đi lòng vòng, có thể cái quãng đường nó chỉ 50 km thôi, nhưng mà đi không bao giờ tới đích. Và cái thứ ba là bắt buộc anh chị em phải có một mentor, phải có một người huấn luyện viên, cần phải có một người dẫn đường. Cho dù là một cầu thủ giỏi đến cỡ nào, hạng A ở bất kỳ giải đấu nào, họ đều có một huấn luyện viên riêng. Ngoài cái huấn luyện viên của đội thì họ đều có những người cốt riêng cho chính họ. Có thể là cốt về thể lực, có thể là cốt về dinh dưỡng, có thể là cốt về chiến thuật. Cho dù những danh thủ như Messi, hoặc là như Maradona, hoặc là như Ronaldo, hoặc là như Beckham, vân vân, thì họ đều có những người mentor riêng ở những cái góc riêng của mình. Đấy, cho nên anh chị lưu ý, đấy là cái thứ ba. Cái thứ tư, Cảm ơn bạn đang theo dõi kênh YouTube của Phạm Thành Biên. Nếu như bạn thấy những cái giá trị hay, bạn có thể chia sẻ giúp tôi video này đến cho bạn của bạn. sau khi có ba cái trên rồi, nó cần phải cái thứ tư. Cái thứ tư nó rất là quan trọng, mà nó sẽ quyết định sự thành công của chúng ta hay không. Đó là khát khao. Nếu mà chúng ta có một, có hai, có ba rồi, nhưng chúng ta không có khát khao đủ lớn thì không ai có thể đi thay hộ được anh chị. Cái hành trình đấy không ai đi thay được hết. Cho nên là cái khát khao nó phải đủ lớn. Thế vậy cái khát khao đến từ đâu? Khát khao là thông qua những cái buổi chúng ta làm việc với nhau như thế này, thông qua những cái buổi chúng ta làm việc offline cường độ cao, để tự mình thấu hiểu hơn chính bản thân mình, để cái nội lực của mình tăng lên. Thì lúc đấy chúng ta tự mình thúc đẩy được cái nhiệt huyết của chính mình, tự mình tìm ra được cái sứ mệnh của mình, nói lớn hơn là gọi là tự mình nhìn ra được cái sứ mệnh của mình. Đấy, ở trong bất kỳ lĩnh vực nào anh chị phải thỏa mãn 4 cái điều trên thì anh chị mới nén được cái thời gian, thay vì là 7-8 năm thì nén nó xuống còn 3-4 năm, để chạm chạm tay tới điểm bùng nổ. Đấy, còn không không chạm tới điểm bùng nổ đấy thì nó sẽ rất là chán và sẽ bỏ cuộc. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này.